Ta cùng khám phá có gì với combo mua 1 tặng 1 đầy hấp dẫn nhé. Một hộp bánh sinh nhật mini còn được tặng kèm thêm bột nặng 4 màu, tha hồ cho bé lựa màu sắc sáng tạo. Bé tạo bánh sinh nhật đơn giản 3 tầng bằng cách bỏ bột màu mình thích vào khuôn. Ta-da! Có ngay chiếc bánh ngon miệng đây rồi. Tiếp theo ta cùng trang trí cho chiếc bánh càng đẹp mắt thêm nhé. Chiêu đãi bữa tiệc bằng cách tạo thêm những chiếc bánh đa dạng sắc màu khác nữa nè. Mua bột nặng Play-Doh đến ngay My Kingdom nha các bé ơi.